Xin chào tất cả anh em nhé. Qua mình đi Thái về thì mình cũng không mua được cái gì, mua được rồi mình đi Thái về mình mua được cái món đồ này, mua được cái kính hàn điện tử nhá. Kính hàn điện tử đây, mình mua bên Thái là có giá là 1.200 hơn bạc, là vào cái khoảng 1.800 mấy tiền Việt, có khoảng gần 1 triệu, có khoảng 1 triệu tiền Việt nhá. Kính hàn điện tử đây, cái thông số của nó đây đó. Làm cái đi sai ơi. Đây rồi mình sẽ làm đây. Trong đây nó gồm có những cái nút chỉnh để nó hiệu quả hơn đó. Có một nút là chỉnh độ trễ của cái tốc độ mà đóng mở ánh sáng, đóng mở cái phần tối sáng của cái kính hàn điện tử. Còn một phần là độ tối với sáng. Nói chung cái này mình tự chỉnh thì mình tự chỉnh thôi đó. Rồi mình sẽ đem ra mình test thử coi nhá. Rồi bây giờ mình sẽ test thử cái kính này xem hiệu quả thế nào nhá. Kính này thì bộ nó chỉ có hai bên hai cái nút chỉnh để độ nặng nhẹ của cái phần đưa lên từ xuống. Chứ còn phần này là phải ấn vô, mình ấn chặt xuống cho mình vặn để tăng giảm cái mức đầu của mình to nhỏ, mình đưa lên đầu mình độ cho mình nhấn vô vặn đó, mình tăng giảm. Rồi mình sẽ test thử nhé. Rất là ok các bạn ạ. Nó cái độ mà đóng ngắt cái phần sáng tối của nó rất là nhanh. Mình chỉnh cái độ nhanh lên nó rất là nhanh, và nó rất nhanh. Nó rất là nhanh, với lại nó không bị chói, tuyệt đối không chói một tí nào luôn. Không chói, nhưng mà mình nhìn ở cái phần mối hàn mình vẫn nhìn đủ để rõ cái mối hàn mình hàn. Cái này mình thấy chất lượng rất là ok các bạn. Rồi ok, giờ mình sẽ test thử cái chức năng của cái kính hàn tự động này nhá. Test thử xem cái chức năng mình dùng với chiếc máy hàn Westcom. Đây mình test thử với cái chức năng của nó nha. Rồi đây mình đưa sát cái máy quay, rồi mình sẽ đưa sát máy quay vào đây đó. Rồi mình sẽ rồi. Ok, nói chung là rất là ok các bạn nhé. Mình nhìn qua cái máy quay thì nó không có được tốt lắm. Còn nếu mình nhìn thực tế thì nó cũng nó rất là sáng, nó sáng hơn. Mình thấy nó sáng hơn nhiều. Thì nó có cái ưu điểm của nó là không hại mắt và không bị cháy da mặt, vì nó chụp kín hết. Nhưng cái nhược mình dùng thì thấy một cái nhược điểm của nó là nó hơi nặng. Nó hơi nặng so với bình thường, do bình thường mình chỉ dùng cái kính không mình hàn á thì nó nhẹ nhàng, mà bây giờ mình dùng cả cái mũ này thì nó hơi nặng hơn một tí. Nó hơi nặng hơn một tí chứ nó không phải là nặng nhiều lắm.
thì vẫn dùng được bình thường thoải mái nó, nhưng mà nó so với kính thì nó là hơi nặng hơn vì nó cả cái mũ to này mà đó. Nhưng mà còn về vấn đề an toàn thì tuyệt vời luôn các bạn nhé. Rồi ok, xin chào các bạn nhé. Nếu cảm thấy hay thì nhớ cho mình xin một like và bấm đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé.